萧炎成功炼制出破宗丹，手握筹码的他，为守护萧炎，小医仙和苏千等同伴，华体贤最后的归属仍是悬念。Thời gian qua đi, Tu Viêm cùng Tiểu Y Tiên rất nhanh đã có mặt ở tại Thiên Phần Luyện Khí Tháp để bổ sung tâm hỏa. Thế nhưng, chuyến này Tu Viêm đi Trung Châu sẽ mất khá lâu, bởi vậy anh ấy cùng các vị trưởng lão phải cùng nhau thương thảo biện pháp. Nhìn Tiêu Viêm, thanh âm Tu Thiên trưởng lão vang lên nói, vật này là tụ hỏa hồ, chỉ cần người đưa Vẫn Lạc Tâm Viêm căn nguyên vào là được. Tuy nhiên, xuất ra căn nguyên sẽ tạo thành thương tổn không nhỏ đối với người. Nghe vậy, Tiêu Viêm thanh âm vang lên đáp, Vẫn Lạc Tâm Viêm vốn là vật sở hữu của nội viện, chút chuyện nhỏ này ta chắc chắn không thể từ chối. Nghe Tiêu Viêm nói thế, Tu Thiên trưởng lão gật đầu. Ngay sau đó, ông ấy liền đưa cái tụ hỏa hồ về phía Tiêu Viêm để anh ấy rót Vẫn Lạc Tâm Viêm vào đó. Thế vậy, Tiêu Viêm cũng đem nó cất đi. Sau đó, mọi người lại tiếp tục cùng nhau bàn bạc một vài chuyện nữa. Tuy nhiên, đang trong lúc mọi người bàn bạc thì Tiêu Lệ hớt hải chạy tới báo tin. Theo như tin tình báo anh ấy vừa nhận được, Địa Ma lão quỷ đã xuất quan. Nghe vậy, tất cả mọi người mặt liền biến sắc. Tiêu Viêm chợt nhíu mày nói, quả thật ta đã coi thường Hàn Phong, biết vậy ngày đó nên giải quyết triệt để. Việc này cho dù Hàn Phong không đi thì sớm muộn gì Địa Ma lão quỷ cũng sẽ biết mà thôi. Nếu hắn đã muốn gây chiến, chúng ta sẵn sàng đón tiếp. Bắt đầu từ bây giờ, Giàn Nam học viện sẽ tăng cường phòng vệ. Tiêu Lệ, người hãy phái thêm một vài thám tử chú ý hành động của Ma Viêm Cốc. Dứt lời, ánh mắt Tô Thiên chuyển sang hai người Tiêu Viêm nói, hai người các ngươi cũng chú ý, nếu có gì xảy ra hãy nhanh tay tiếp ứng. Tiêu Viêm nghe vậy khẽ gật đầu, còn Tô Thiên trưởng lão nhìn về phía xa, thanh âm lạnh lùng nói, để ta xem Địa Ma lão quỷ sẽ dở những trò gì, hắn chưa có tư cách tiêu diệt Giàn Nam học viện. Lời nói Tô Thiên vừa dứt, không khí nơi đây nhất thời trở nên ngột ngạt, mọi người đều hiểu trang đại chiến sắp tới nhất định sẽ cực kỳ kinh khủng. Thời gian qua đi, ở bên ngoài học viện, một chiếc thuyền lớn đang đi tuần tra thì bất chợt mất lái lao thẳng xuống phía dưới. Ngay lập tức, nó liền khiến đất đá nơi đây nổ tung, làm cảnh tượng trở nên hỗn loạn. Rất nhanh, tất cả mọi người cũng liền bỏ chạy về phía học viện. Thế nhưng, bất chợt giữa không trung lại xuất hiện một vết rách lớn. Sau đó, từ trong khe hở hư không, rất nhiều đạo thân ảnh xuất hiện. Đứng ở giữa vị trí trung tâm, dẫn đầu chính là Địa Ma lão quỷ cùng Hàn Phong, xung quanh chính là đám trưởng lão Ma Viêm Cốc. Vừa tới, Địa Ma lão quỷ đã vang lên nói, lũ tiểu bối, không biết ra nghênh đón lão tổ ta sao, các ngươi được mang thiên xích dạy dỗ như vậy hả? Cảm nhận được luồng khí tức này, chỉ trong giây lát, Tu Thiên trưởng lão đã xuất hiện đứng trước mặt đám người kia. Còn Tiêu Viêm cùng Tử Nghiên và Tiểu Y Tiên chỉ tích tắc sau, ba người cũng nhanh chóng lao tới đứng bên cạnh Tu Thiên trưởng lão. Nhìn mọi người vừa tới, Tu Thiên nhìn về phía Tiêu Viêm khẽ nhíu mày, thấy đôi cánh sau lưng nam nhân kia, ông chợt có cảm giác lạ. Thu hồi tâm tình, Tu Thiên nhìn về phía Địa Ma lão quỷ, thanh âm vang lên nói, nhiều năm không gặp, thực lực của ngươi lại có tiến bộ rất nhiều. Không nghĩ tới, ngươi cũng đã tiến vào cấp bậc đấu tông. Ngươi biết mục đích lần này tới đây của lão phu rồi, mau đem Tiêu Viêm kia giao ra đây. Tam đại trưởng lão của Ma Viêm Cốc bỏ mạng, nếu không giải quyết, sau này Ma Viêm Cốc làm sao có thể tiếp tục tồn tại ở Hắc Giác Vực. Bọn chúng truy đuổi Tiêu Viêm, hắn phản kháng là chuyện đương nhiên, lẽ nào để chúng tùy ý lấy mạng ta sao? Ta không muốn cùng ngươi nói nhảm, mau mau kêu mang thiên xích ra đây. Nếu viện trưởng đại nhân còn ở đây, ngươi dám đến đây gây rối sao? Cho dù ta có kiêng kỵ hắn thì ngươi cũng không có tư cách nói chuyện với lão phu, giao Tiêu Viêm ra đây, nếu không đừng nghĩ đến việc mở lại nội viện. Nghe vậy, Tiêu Viêm ở phía sau im lặng một hồi, bất chợt thanh âm anh ấy vang lên nói, có thể khiến cho cường giả như vậy nhớ tên, thật là ngoài ý muốn. Nghe lời này, ánh mắt âm lãnh của Địa Ma lão quỷ nhìn về phía Tiêu Viêm hử lạnh quát, ngươi là Tiêu Viêm sao? Thấy vậy, Hàn Phong đứng bên cạnh thì thầm vào tai lão gia hỏa kia, nói, Địa Ma tiền bối, hắn chính là Tiêu Viêm, là người đã lấy mạng ba người Phương Ngôn, Bồ Đề Hóa Thể Tiên cũng là nằm ở trong tay của hắn. Địa Ma lão quỷ khẽ gật đầu, sau đó nhìn chằm chằm Tiêu Viêm, ngữ khí bình thản nói, ngươi tự theo ta đi, hay muốn để lão phu ra tay? Nghe vậy, ánh mắt Tô Thiên bỗng nhiên trừng lên, lớn tiếng quát, Địa Ma lão quỷ, muốn dương oai cũng phải nhìn xem đây là đâu. Hôm nay nếu ngươi động thủ, ta liều cái mạng già này để ngươi biết học viện không phải là nơi mà ngươi dễ động vào. Thật là uy phong, không hổ là đại trưởng lão nội viện. Thế nhưng, ngươi nghĩ mình là mang thiên xích hay sao? Nghe thanh âm Địa Ma lão quỷ, Tiêu Viêm cười nhẹ nói, ta nghĩ có lẽ mục đích thật sự của ngươi chính là Bồ Đề Hóa Thể Tiên, lấy cớ cũng không tệ, quả nhiên sống lâu da mặt cũng dày. Hừ, tiểu tử ngông cuồng. Lời vừa dứt, từ phía Địa Ma lão quỷ, một cỗ năng lượng dị thường liền bạo phát. Thế vậy, Tiêu Viêm sắc mặt biến đổi, ngay khi anh ấy định bỏ chạy thì từ trên trời cao, một thủ trảo khổng lồ đã xé rách hư không lao xuống. Đối diện với nó, Tiêu Viêm cứng người, thế nhưng phía sau, thân hình của Tiểu Y Tiên đã liền lao tới, sau đó đỡ thay Tiêu Viêm một chảo này. Trong khoảnh khắc va chạm, Tiểu Y Tiên bị chấn ngược lại phía sau. Thấy vậy, Tiêu Viêm vội vàng đỡ lấy nữ nhân kia khẽ nói, không sao chứ? Không có việc gì, cẩn thận một chút, lão gia hỏa này thực lực rất mạnh.
Nghe vậy, Tiêu Viêm khẽ gật đầu. Phía bên kia, thấy công kích bị phá, lão gia hỏa kia nhìn Tiểu Y Tiên nói, tuổi còn trẻ mà đã đạt đến đấu tông, thiên phú quả như không nhỏ. Đâu phải ai cũng như ngươi, tu luyện nhiều năm vẫn không có gì tiến bộ. Nghe được lời châm chọc của Tiêu Viêm, mí mắt địa ma lão quỷ hung hăng giật giật, trong mắt hiện lên hung quang. Còn Hàn Phong ở bên cạnh, hắn ta cung kính nhìn về phía lão gia hỏa kia nói, địa ma tiền bối không cần để ý tới tiểu tử này, trực tiếp động thủ đem hắn bắt đi, xem còn hung hăng được nữa hay không. Tu Thiên, hãy để cho ta, Tiêu Viêm cùng nữ tử áo trắng kia phải nhờ địa ma tiền bối rồi, lấy thực lực của ngài đi thu thập bọn họ quả thực không khó. Nghe vậy, địa ma lão quỷ khẽ gật đầu, sát ý trong cơ thể cũng liền tỏa ra. Sau đó, thanh âm của lão vang lên nói, lão phu niệm tình mang thiên xích nên cường giả của ma viêm cốc ta sẽ không xuất thủ với đệ tử học viện. Nhưng mà mạng của Tiêu Viêm kia thì ta tất phải lấy. Nghe được lời này, Tô Thiên âm thầm thở ra một hơi nhẹ nhõm, còn lão gia hỏa kia thanh âm một lần nữa vang lên nói, nghe nói tiểu tử ngươi chỉ bằng thực lực đấu hoàng có thể chống lại cường giả đấu tông. Đã vậy, ngươi cùng vị bằng hữu bên cạnh cùng xuất thủ một lượt đi, miễn cho người khác nói lão phu không cho ngươi có cơ hội. Dứt lời, hắn ta liền hướng về phía Tiêu Viêm, chậm rãi bước tới. Phía đối diện, Tô Thiên muốn giúp đỡ thì bất chợt Hàn Phong đã chặn ông lại. Sau đó, thanh âm hắn ta vang lên nói, Tô Thiên đại trưởng lão, đối thủ của ngươi là ta. Hàn Phong, một khi viện trưởng đại nhân trở về, ta sẽ mang chuyện này bẩm lên, đến lúc đó để ta xem ai có thể bảo vệ được cho ngươi. Tô Thiên đại trưởng lão không cần nói những chuyện này, mang thiên xích đã mười mấy năm không trở về, ai biết là hắn còn sống hay không. Lần trước vẫn còn chưa phân thắng bại, hôm nay lão phu sẽ cho ngươi biết ta là ai. Được, vậy thì ngươi tới đây đi. Nói xong, khí thế trên người Hàn Phong bạo phát, liền hướng về phía Tô Thiên công kích. Lúc Tô Thiên và Hàn Phong tiến vào trạng thái chiến đấu, bên kia địa ma lão quỷ vẫn lăng không bước tới, thanh âm hắn ta thản nhiên vang lên nói, các người cùng nhau tiến lên hay muốn xa luân chiến. Nghe vậy, Tiểu Y Tiên trên tay xuất hiện trường kiếm, sau đó nàng nhìn Tiêu Viêm nói, để muội lên trước, thực lực của huynh so với hắn vẫn còn chênh lệch, cùng nhau xông lên đi. Muội cũng không phải là đối thủ của hắn, yên tâm, huynh có đủ sức tự bảo vệ mình. Dứt lời, Tiêu Viêm quay đầu về phía sau nhìn Tử Nghiên nói, lần này ngươi không cần nhúng tay vào, đối thủ lần này rất mạnh, không giống như những lần trước, biết chưa? Tử Nghiên vốn đang nóng lòng muốn thử sức, nghe được những lời này của Tiêu Viêm, khuôn mặt nhỏ nhắn nhất thời sụ xuống. Còn địa ma lão quỷ, hắn ta chậm rãi bước tới, thanh âm vang lên quát, phân công xong rồi sao? Dứt lời, hắn ta như tia chớp liền lao tới. Phía bên kia, Tiểu Y Tiên cũng lập tức động thân, chỉ trong tích tắc, trường kiếm trên tay nàng đã liền phóng về phía đối thủ. Nhất thời, khi hai người va chạm, nơi đây như nổ tung bởi sóng năng lượng bạo phát, giữa không trung từng vết rách lan tràn. Hai đạo thân ảnh như tia chớp va chạm vào nhau, làm đất trời như quay cuồng, dị tượng cũng không ngừng bạo phát làm người ta phát sợ. Cứ thế, hai người như tia chớp va chạm, mỗi lần thủ trưởng đánh vào, những tia điện không ngừng xoay qua, làm không gian như rách ra một mảng lớn. Thế nhưng, Tiêu Viêm cũng không có để Tiểu Y Tiên một mình, rất nhanh, anh ấy đã lao tới cùng lão gia hỏa kia đối chiến. Giữa không trung, anh ấy cùng lão gia hỏa kia liên tục va chạm. Tuy vậy, do trình độ chênh lệch, anh ấy vẫn phải liên tục tránh né thủ trảo của tên kia. Thậm chí, anh ấy còn bị tên kia đả thương, thân hình bị chấn bay ngược lại đến hàng chục mét. Thấy Tiêu Viêm bị lão gia hỏa kia đánh trọng thương, Tiểu Y Tiên như phát tiết. Cũng bởi vì điều này, ách năng độc thể trong cơ thể nàng đột nhiên bạo thể mà ra. Rất nhanh, bầu trời đã liền phát sinh biến hóa, quanh thân thể Tiểu Y Tiên giờ đây đã bị bao trùm bởi một màu tím lịm, đôi mắt nàng cũng bị độc tố ăn sâu vào, khiến những sợi tơ máu màu tím đen cũng liền xuất hiện. Chứng kiến cảnh tượng này, Tiêu Viêm sắc mặt cũng liền đại biến. Thế nhưng, tình thế lúc này khá cấp bách, nó không cho Tiêu Viêm suy nghĩ nhiều. Bởi vậy, khẽ truyền âm với Tiểu Y Tiên, Tiêu Viêm liền nhờ nàng cầm chân đối thủ. Sau đó, thân thể tránh thoát khỏi tên kia, Tiêu Viêm lùi ra xa. Sau đó trên tay, một luồng năng lượng cuồng bạo đã cấp tốc ngưng tụ lại. Bất chợt, những đạo năng lượng như cuồng phong đã tụ lại một điểm. Nhất thời, ở giữa ngực Tiêu Viêm, một đóa sen với ba màu chậm rãi hiện ra. Nhất thời, nơi đây cũng liền phát sinh dị tượng. Phía xa, mọi người nhìn thấy đóa hỏa liên đang dần ngưng tụ sức mạnh kia, không khỏi kinh hãi, mặt ai nấy cũng đều biến sắc. Đến đây thì hết tập 82/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.